Chào mừng mọi người đã đến với video của mình ngày hôm nay. Bạn đã bao giờ bị overload bởi công việc chưa? Vì làm việc quá nhiều, vừa viết code này, vừa phải phân tích data user này, vừa phải làm tài liệu này, hay là thực hiện đi research các công cụ, các tool AI, cập nhật tin tức hàng ngày. Mình có một công cụ có thể thực hiện gần như toàn bộ các công việc đó, thậm chí nhanh và chuẩn hơn bạn rất nhiều. Đó là Claude AI. Nhưng mà thực tế mọi người vẫn đang sử dụng Claude như một chatbot bình thường, hỏi đáp, nhận kết quả, copy paste, chỉ dừng lại ở đó. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu cho mọi người sử dụng Claude AI như một công cụ thực sự, như một nhân viên dưới trướng của bạn. Let's go! Trước khi đi vào phần hướng dẫn sử dụng và hướng dẫn sử dụng cài đặt Claude thì chúng ta phải hiểu được rõ Claude có thể sử dụng giúp chúng ta làm gì và cách nào sử dụng Claude thì sẽ hiệu quả nhất với công việc hiện tại của chúng ta. Thế thì đi vào phần đầu tiên, sử dụng Claude để làm gì? Claude được sử dụng cho 4 công việc chính, đó là lập trình và phát triển phần mềm, và mình đang sử dụng Claude để làm công việc này nhiều nhất. Thì Claude có thể viết và xử lý mạng nguồn, code, fix bug, review, test, refactor code của bạn. Thứ hai là Claude có thể sử dụng để hiểu và quản lý code base, có thể viết, đọc hiểu code base để tạo thành doc, thể tạo thành rule, workflow hay các skill cho những người đi sau có thể sử dụng lại, hoặc là tự động hóa DevOps, viết script DevOps này, build, deploy hay là viết những config CI/CD. Ý lớn thứ hai thì Claude có thể phân tích và tổng hợp dữ liệu. Thì ở đây Claude có thể phân tích những lượng data lớn, tổng hợp lại thành dữ liệu và tạo thành các file định dạng doc, PowerPoint, Excel hoặc PDF để mọi người có thể thuyết trình hay là gửi cho khách hàng. Thứ ba, Claude có thể tạo nội dung đa phương tiện, tạo ảnh, tạo video, viết content, dịch thuật hay lên kịch bản. Thì những mục đích sử dụng này thì phù hợp với các bạn creator, có thể tạo ảnh, tạo video hay là lên kịch bản để đẩy lên những mạng xã hội như TikTok, Instagram hay Facebook, vân vân mây mây. Và cái thứ tư là một chức năng khá là mạnh của Claude nhưng mà rất ít người biết đến và sử dụng, đó là chức năng tự động hóa máy tính của Claude. Claude có thể điều khiển được máy của bạn như người thật, như bạn đang thao tác, có thể mở app, có thể đặt lịch để đăng bài lên các mạng xã hội, hay là nói chung là bạn có thể làm gì thì Claude làm được như thế. Các bạn chỉ cần bạn đã đăng nhập vào những cái tài khoản đấy để cho Claude có thể có quyền sử dụng. Thì mọi người biết Claude đã sử dụng được để làm gì rồi, để áp dụng rồi, thì đi vào ý thứ hai lớn, đó là các cách sử dụng của Claude. Claude thì sẽ có 4 cách sử dụng chính, đó là mọi người có thể sử dụng trên Chrome, sử dụng từ extension được tích hợp trực tiếp vào trình duyệt web, hỗ trợ các tác vụ liên quan đến nội dung trên trang web đấy. Hai là các anh em code sử dụng nhiều, đó là extension trong các IDE, hỗ trợ lập trình viên viết code trong quá trình debug. Ba là Claude CLI, Command Line Interface, cho phép tương tác với Claude thông qua các lệnh văn bản. Hai phần này là Claude extension trong các IDE và Claude Terminal. CLI thì là chủ yếu được các lập trình viên sử dụng nhiều. Cái thứ tư là Desktop App. Claude Desktop App thì là một ứng dụng độc lập trên máy tính, cung cấp giao diện người dùng đầy đủ chức năng để người dùng có thể thực hiện thao tác dễ dàng nhất có thể. Thì sau đây mình sẽ thực hiện demo về toàn bộ 4 cách sử dụng này của Claude. Trong đó thì mình xin phép demo trước về Claude extension trong các IDE và Claude CLI, tại vì là hai cái Claude này, cách sử dụng này nó khá tương đồng lẫn với nhau, nên mình sẽ thực hiện demo trong cùng một quá trình. Thì để thực hiện cài đặt và sử dụng trước thì mọi người sẽ chuẩn bị cho mình một tài khoản Claude nhé. Nếu mà mọi người chưa có, mọi người lên Google, mọi người tìm Claude AI và bấm vào link đầu tiên này để đăng ký một cái tài khoản Claude. Thì ở Việt Nam thì thường sẽ bị chặn các đầu số Viettel. Nếu mà mọi người đăng nhập bằng email, số tài khoản không được ấy, thì mọi người hãy sử dụng
mượn điện thoại của bạn bè, người thân trong gia đình để cài đặt nhé, để đăng ký. Để sau khi đăng ký xong thì chúng ta đi vào bước đầu tiên, cài đặt Cloud Terminal trước. Thì mọi người có thể lên Google gõ Cloud Setup Cloud Code CLI thì nó sẽ điều hướng ra mọi người là Quick Start Cloud Code Doc này. Mọi người bấm đây để truy cập đến cái trang vừa rồi của mình. Thì đây, để cài đặt được Cloud Terminal thì với mình là macOS Linux thì mọi người sẽ sử dụng câu lệnh này, copy, vứt vào terminal, chạy, đợi kết quả. Còn mọi người thì nếu mà mọi người dùng Windows nhé thì mọi người sẽ bấm vào đây và sử dụng PowerPoint hoặc là CMD thì mọi người sẽ copy câu lệnh này để cài đặt. Thì đây nó báo thực hiện thành công, install thành công rồi. Mọi người gõ close thử để xem đã hoạt động chưa. Đây, ở đây thì nó báo là bạn có tin tưởng với project này không, folder này không, và yes. Rồi mình chỉ thực hiện chạy thử thôi mà để xem giao diện nó như nào. Đây là Cloud Terminal mà mình đã thực hiện cài đặt thành công. Thì nó sẽ có UI như thế này. Tạm thời exit ra để thực hiện cài đặt tiếp VS extension trên VS Code. Đây, Cloud Code thì nó có for VS Code đây. Thì hiện tại thì mình đã có VS Code rồi. Thì mình sẽ mở VS Code ra, bấm vào đây extension, mọi người sẽ bấm vào cái 4 ô vuông này nhé, tải về, tìm Cloud, sau đó bấm vào đây để tải về. Sau khi tải thành công rồi thì nó sẽ xuất hiện một cái icon Cloud ở đây, mọi người có thể bấm vào đây nhé để thực hiện chat và làm việc với Cloud, hoặc là mọi người bấm vào đây, bấm vào icon ở cuối góc này, mũi tên mình đang chỉ, bấm đây và bấm vào Cloud Code này cũng được nhé. Có hai cách sử dụng đấy, mọi người bấm vào đâu cũng được. Thì trước hết để đi vào sử dụng Cloud thì mình sẽ đi setup một vài thứ quan trọng để sử dụng tối ưu được các hiệu năng, tối ưu được cái cách sử dụng của Cloud nhé. Thì mỗi project sử dụng Cloud nó sẽ có một file cloud.md. Đây là mình đã setup trước sẵn cho project này rồi, thì mình sẽ giới thiệu qua về cách setup cloud.md này với những project mà mới. Thì ở đây ở trên GitHub có một repo khá là nổi tiếng, chỉ có chứa một file MD duy nhất thôi, và cái file này nó thực hiện cải thiện cái hành động của con Cloud để nó đỡ ngu hơn. Thì cái repo này khá là uy tín, đạt tới 113.000 sao. Thì file này, file Cloud này làm được gì thì nó giải quyết vấn đề gì đây, tác giả cũng đã đưa ra luôn rồi. Tác giả vấn đề đây là nó sẽ chia làm 4 vấn đề. Thứ nhất là nó sẽ suy nghĩ trước khi code. Thứ hai là sẽ code với một cách đơn giản nhất, đơn giản hóa nhất, clear nhất. Thứ ba là sẽ focus, chỉ thay đổi trọng tâm của câu hỏi chứ không thay đổi lan man hay là cải thiện những cái code mà không liên quan. Thứ tư là nó sẽ đặt tiêu chí cho cái tag đấy, như đặt tiêu chí cho tag đấy để sau thực hiện review hay là test. Đây, thì mình sẽ để clone file này, mình sẽ đi vào file cloud.md này, mình copy rồi này, mình có thể bấm vào đây và mình chọn bấm Ctrl A nhé, Ctrl A để copy toàn bộ, Ctrl A Ctrl C, và đây mình dán vào thôi, Ctrl A Ctrl V vào. Đây, vừa mình sẽ đã chỉ thực hiện như thế thôi để tạo file cloud này trước. Sau đó thì mình cần setup một số plugin skill để cho để sau này sau thực hiện demo nó được trơn tru mượt mà hơn. Thì mình sẽ giới thiệu qua về cách sử dụng Cloud extension này trước. Thì ở đây mọi người có thể gõ suộc hoặc là bấm vào mũi tên mình đang chỉ này, bấm vào đây thì nó sẽ đưa cho mọi người một số lựa chọn attach file. Mọi người sẽ có thể đưa các file từ bên ngoài repo hoặc là bên trong repo vào để cho con Cloud này nó đọc được, hay là mediation file from this project. Đây thì là sẽ tag được cái đưa các file vào để con project nó đọc, con Cloud nó đọc được. Như ví dụ như git ignore này, đang ở đây này, đấy, mình đưa vào cho nó đọc. Đấy, thì nó sẽ như thế này.
và một số cái nữa coi như là clear conversation. Thì mình đang sử dụng Claude ấy, thấy nó bị quá nhiều context rồi. Thấy nó bị càng ngày nó càng ngu đi ấy. Nó bị tràn bộ nhớ ấy, tràn memory ấy. Thì mình sẽ clear cái này đi để cho nó bắt đầu lại từ đầu. Hai là rewind, nữa là rewind, nó sẽ trở lại cái câu hỏi trước của mình, revert lại câu hỏi trước của mình. Khi mình bấm vào đây mà đã có các câu hỏi từ phiên trước ấy, thì nó sẽ thực hiện back lại cái câu trả lời trước đấy. Ở đây có switch mode này. Thì đây mình sẽ bấm vào đây, sẽ thực hiện, sẽ đổi qua được các mode LLM mà bên Claude đang cung cấp, bên Anthropic đang cung cấp. Ở đây hiện tại đang có Claude Opus 4.7, Sonnet 4.6 và Haiku 4.5. Đấy, mọi người có thể dùng Claude dùng mode nào cũng được. Nếu mà mọi người muốn dùng mode thấp hơn nhé, ví dụ Opus mọi người đang dùng quen Opus 4.6 hoặc là 4.5 ấy, thì mọi người có thể mở terminal ra nhé. Đây mình có terminal, bấm vào đây, terminal mọi người có thể bấm vào đây, hoặc là ở trên MacBook thì mọi người có thể bấm Control và cái dấu ngã ấy, thì nó sẽ mở được cái terminal cho mọi người. Mọi người gọi Claude, bật Claude lên. Thì ở đây để đổi được sang mode khác, mọi người gõ xuống model, gõ Claude Opus 4.6. Đấy, thì lúc này Claude nó sẽ setup được cho mọi người sang model 4.6 này. Nó sẽ đỡ tốn token hơn mà hiệu năng nó cũng gần ngang ngửa 4.7. Đấy. Mình thì mình dùng qua Mac nên là mình vẫn hay sử dụng Opus 4.7 hơn. Đây, AQ Sonnet Default 4.7. Tiếp theo phần effort này, thì effort và thinking này, thì thinking nếu mọi người bật lên ấy, thì nó sẽ suy nghĩ, cái độ suy nghĩ, mức độ suy nghĩ của nó sẽ theo cái phần effort mình xác định ở bên trên này. Ví dụ mình để ở thấp nhất đi, low, thì nó sẽ ít suy nghĩ nhất, nó đưa ra kết quả respond cho mình nhanh nhất, nhưng mà kết quả đấy nó sẽ không được đúng. Còn mọi người để lên 2 thì nó sẽ suy nghĩ lâu, kết quả sẽ được chuẩn hơn. Nhưng mà tùy theo số lượng token và các tác ấy, mọi người để effort nó vừa phải thôi. Account và user đây, thì ở đây mọi người sẽ xem được thông tin là sử dụng bao nhiêu session, mấy giờ sử dụng bao nhiêu phần trăm, tuần qua sử dụng bao nhiêu phần trăm rồi, Sonnet sử dụng trong tuần bao nhiêu phần trăm. Đấy, tiếp theo một số vấn đề là ở giờ này thì là nâng cao thôi, để tí mình sẽ giới thiệu, tí vào gặp vấn đề mình sẽ giới thiệu thêm. Bây giờ mình sẽ thực hiện giới thiệu về set về plugin skill cho mọi người. Đây mình có, mọi người có plugin manager plugin. Đấy, ngoài nó sẽ hiện ra cửa sổ manager plugin cho mọi người. Thì ở đây Phonend Design đây, đây là một cái repo khá là nhiều install và được mọi người tin tưởng sử dụng để sử dụng thiết kế cho Phonend. Nếu mà mọi người làm web thì mọi người có thể sử dụng được cái plugin này nhé. Hay là mình đã khuyên mọi người cài đặt sử dụng vào phần mềm Superpower này. Superpower này là một cái plugin cung cấp rất nhiều skill hữu dụng. Đấy, mình sẽ bấm vào install for you, context 7 sẽ lấy được nguồn document mới nhất cho mọi người. Install code review, thực hiện review code simply, sẽ thực hiện code tối giản, dễ hiểu, clear nhất. GitHub, nếu mà mọi người dùng GitHub nhé, thì mọi người có thể download cái install cái plugin này về nhé. Mình thì mình đang chưa cần thiết, chưa sử dụng. Skill Creator, thì skill plugin này thì sẽ dùng cho mọi người tạo các skill mới, các skill chưa có, hoặc các skill nó các skill dành riêng cho mọi người ấy, dành riêng cho các mục, các công việc của mọi người.
Ở đây mình sẽ cài thêm một cái plugin nữa, đó là Cloud Code Setup này. Nó sẽ thực hiện setup hook, skill, MCP hay là sub agent cho mình. Mình sẽ thực hiện cài thêm cái này. Đấy, thế là đủ sử dụng rồi. Thực hiện restart, restart này để plugin nó nhận được các plugin nhận được các thư viện mình vừa mới cài nhé. Restart này, và mình gõ plugin, đấy, kiểm tra, đây đã được install, installer đã được install các phần mềm này. Thì các plugin đấy nó sẽ tự động tìm kiếm khi đã được cài về máy ấy, thì là dựa vào cái context của cái câu hỏi mình đưa ra ấy, là nó sẽ tự động tìm kiếm các skill phù hợp cho mình. Hoặc là nếu mà không thì mình sẽ có thể gõ suộc rồi, xong rồi gõ brainstorming. Chưa nhận preload window, chưa nhận preload plugin, rồi gõ brainstorming. Đấy, ở đây đã nhận rồi. Ở đây nó vẫn đang còn cách này, nó đang chưa clear, chưa restart được cái plugin, nó chưa nhận. Thì ở đây mình cài thêm một cái plugin nữa để cho setup cái demo này được trơn tru nhất, đó là Figma MVC Go. Thì bên Figma cũng đã cung cấp cho mình một cái MCP, đó là Figma của riêng bọn họ, nhưng mà Figma này Figma MCP này có một giới hạn là mình phải trả 20 đô để sử dụng được cái Figma MCP của bên họ và phải bật được dev mode. Nên là cái repo này của người Việt nhé, repo này cung cấp cho mình chức năng Figma MCP Go, thì là từ Figma ra code và từ code lên Figma, nghĩa là mình có thể chuyển đổi từ UI sang code, ở dưới máy ấy, và có thể mình gõ prompt ở dưới máy để cho sinh ra được UI ở trên Figma. Thì đây sẽ thực hiện cài ở dưới này, mọi người cũng đã hướng dẫn chi tiết rồi. Đây, mọi người có thể xem qua được những cái video này để thực hiện, để xem là Figma MCP Go nó có tác dụng gì nhé. Đấy, để nếu mình cài đặt với Claude thì một câu lệnh rất nhanh. Claude MCP add, copy câu lệnh này, vứt vào đây. Mình tạo một terminal mới. Đấy, bấm vào đây, bấm Claude add, xong mình quay lại Claude này nhé, quay lại Claude này để thoát ra, để mình thực hiện đăng nhập lại, mình thực hiện một version lại. Mình quên còn một bước nữa, đó là mình cần tải plugin này về, tại vì plugin này nó sẽ hoạt động trên Figma mà, để mình có thể lấy được cái link UI đấy. Tải về, mình tải bản mới nhất đi, plugin.zip. Ok, đã nhận. Sau đó mình đi sang Figma, mở Figma. Đây cũng là phần mà hôm nay mình demo cho mọi người, đó là một app mobile có màn hình sản phẩm bán quần áo, phần chi tiết sản phẩm và phần giỏ hàng. Thì sau khi tải được plugin zip kia về thì mình sẽ thực hiện lên đây. Của mình chưa là tài khoản free nhé, chưa thực hiện mở demo mode. Mọi người sẽ bật vào plugin này, chỉ vào development plugin và import development, import widget manifest. Mọi người tìm cái thư mục vừa mọi người download về, download plugin manifest, mọi người import vào đây. Còn tại widget hình như vừa mình bấm nhầm thì phải, plugin vừa mình bấm nhầm vào widget. Đây, bấm vào deploy, bấm vào đây, nhận rồi, Figma MCP Go đã nhận được không? Đấy, khi mọi người mở lên mà nó hiển thị connected này là mọi người đã kết nối được thành công Figma MVC nhé, MCP nhé. Sau đấy mình sẽ kiểm tra lại, bỏ Claude kiểm tra lại, kiểm tra lại cho tôi đã
kết nối được MCP Figma. MCP Go chưa? Yes. Đây, nó đã gọi được rồi đấy. Đã kết nối thành công này. Đấy, mọi người kiểm tra như này là thành công rồi nhé. Mọi người có thể sử dụng được. Đây. Thì mình sẽ giới thiệu qua cái sản phẩm mà mình demo hôm nay. Đó là mình sẽ sử dụng Flutter kết hợp với kết hợp với IDE là VS Code và Claude để thực hiện. Demo này là mình vừa mới tạo, app vẫn trống trơn chưa có gì cả, là một app mới. Mình sẽ chạy cho mọi người xem. Hình như đang có vấn đề gì đó, mình chạy lại cho không thấy thông báo lỗi. Đấy, thì khi một app mới tạo, Flutter mới tạo ấy, thì nó sẽ có giao diện như thế này. Và mọi người chưa chưa biết tạo Flutter project mới thì mình sẽ có thể bấm vào đây, bấm vào phần mình đang chỉ chuột này. Đấy, mình gõ dấu dấu ngoặc nhọn, mình gõ Flutter new project là nó sẽ ra một project như hiện tại của mình này, tạo. Bây giờ mình sẽ thực hiện demo với sản phẩm Figma hiện tại. Đây, mình sẽ kéo sang bên này cho tiện sử dụng. Thì sau khi đã có được cái Figma và cái file code như hiện tại, repo như hiện tại, thì mình sẽ thực hiện code. Đây. Để sử dụng cái Figma MCP này, mọi người sẽ bấm vào đây, bấm vào cái framework hoặc là cái màn hình hoặc là cái button. Mọi người muốn chỉ thực hiện một cái button này thì mọi người cũng có thể chỉ bấm button này thôi, rồi lấy link, bấm vào đây để bấm vào đây để copy cái link to selection này, hoặc là mọi người bấm vào đây, mình thiết kế cả màn hình thì mọi người sẽ bấm vào đây, mình nhấn chuột phải nhé, copy paste, copy link này để thực hiện. Tôi sẽ bảo nó thực hiện vẽ UI cho tôi màn hình theo link Figma dưới đây. Mình thêm lên mô tả thêm nhé để cho nó hiểu rõ. Tạo chia ra app bar này, phần body này và phần bottom bar này. Đấy. Hãy chia rõ ràng app bar, body và bottom bar ra giúp tôi. Các icon và ảnh hãy thực hiện download thật chuẩn về và import vào project cho tôi. Thực ra là mình không yêu cầu nó download và import này, thì cái MCP Figma Go kia nó cũng sẽ tự động thực hiện download về và sử dụng cho cái ứng dụng của mình nhé. Nhưng mình viết này cho kỹ thôi. Khi bạn là một vibe code thì bạn hãy chăm chút cái prompt của mình vào. Chăm chút, mình càng viết nhiều thì cái con Claude hoặc là con AI code của bạn ấy nó sẽ hiểu được bạn nhiều hơn. Bấm gửi. Đấy. Thì này sẽ thực hiện code luôn màn này cho mình này. Đây, thực hiện đọc main.
Đây, giờ nó sẽ yêu cầu là có sử dụng với Figma Go. Ok, cho sử dụng. Đây nó báo Figma chưa kết nối đây. Mình xem lại nhé. Plugin Develop Figma Go. Vừa mình tắt đi là nó bị disconnect. Mình bật lên nhé. Mình bật lên, mình để góc này nhé. Đấy. Mình thực hiện bỏ continue. Ok, đây nó đã ghét được rồi. Nó đã thực hiện gọi được ở Figma Go get node rồi. Đang thực hiện code. Đây, mình sẽ chấp nhận cho nó tạo file. Thực hiện chấp nhận cho nó save screenshot. Nó sẽ lưu lại cái screenshot này để thực hiện so sánh với UI với screenshot này để thực hiện. Đây, AI nó đã thực hiện xong rồi, nó tạo cho mình, nó báo đã thêm thành công, đã thêm package và đã tạo được thành công. Mình thực hiện chạy lại thử nhé. Đây là kết quả. Khá là giống với design. Mọi người thấy tuyệt vời không? Gần như là giống 100% luôn, từ icon đến các vị trí đặt hay là highlight, tất cả mọi thứ đều giống. Đây, thực hiện action được, nhưng mà mình mới thực hiện UI thôi. Thì vừa nãy code thì mình quên chưa chưa có setup một số cái là Claude này nó sẽ hỏi mọi người rất nhiều, nên là trước khi code ấy, mọi người có thể bảo là sẽ bảo nó cấp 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 những cái quyền mà không quá nguy hiểm ấy, ví dụ là quyền đọc này, quyền tạo file này, quyền read này, những cái quyền mà không không cấp cho quyền xóa này, không cấp cho nó các quyền liên quan tới thay đổi lịch sử git. Đấy là những quyền mà nguy hiểm thôi, còn đâu là sẽ cấp hết tất cả cho nó, thì nó sẽ hỏi mình ít hơn, nó sẽ sửa được nhanh hơn và code nhanh hơn. Thì để mình bảo nói nhé, bạn hãy thực hiện, bạn hãy thực hiện chấp nhận hết tất cả các quyền trừ quyền thông báo, trừ quyền xóa file và thực hiện thay đổi git, thay đổi lịch sử git giúp tôi. Đây, mình sẽ báo là như này. Thì sau nó sẽ đỡ hỏi mình hơn, đỡ hỏi mình nhiều hơn. Đây, nó sẽ update config nhé. Config này sẽ là chấp nhận là mình có được sử dụng quyền đấy hay không. Yes, vẫn đang trong quá trình tạo để setup nên nó vẫn hỏi mình. Đây, nó đã tạo file setup đây, bash. Yes. Rồi. Rồi, còn một cái nữa để trước khi code, trước khi
vào sử dụng code, mọi người lên setup cho mình nó là cái noti. Nhiều khi Claude nó thực thi xong mình không biết ấy. Mình có thể mình làm việc này việc kia mình bị quên mất, nên là cái mà mình thấy tiện lợi nhất là cái noti, nên là mọi người setup noti cho nó nhé. Mọi người bảo bảo nó setup luôn cho noti, thực hiện setup notification khi hoàn thành task giúp tôi. Yes, đây cái quyền này thì nó là một cái quyền của device của macOS, nên là nó vẫn sẽ hỏi. Yes. Hiện tại mình vẫn đang chưa thấy noti đâu, mình có thể hỏi thẳng nó luôn để nó thực hiện. Tôi vẫn chưa thấy notification đâu, hãy thực hiện kiểm tra lại. Đã thì thông báo này. Yes. Rồi, đã thấy sao? Tắt tạm đi. Ô, à, để mở reload. Mình tìm xuống notification nhé. Đây, một đã được setup rồi. Local. Ok. Đây, exit này nè. Rồi, phần này setup nhé. Phần này là mình đang thực hiện setup này. Nên mình sẽ đi sang đây, cái lệnh rewind vừa nãy. Mình sẽ đi lại cái phần code vừa rồi để lấy lại chỉ đăng code thôi. Thực hiện thay đổi quyền tất cả. Đây, mình thực hiện rewind đây và fork sang một conversation mới từ đây. Nghĩa là nó sẽ giữ lại nguyên cái phần lịch sử git ở trên này, lịch sử conversion ở trên này, bỏ hết phần dưới đi để nó không ảnh hưởng tới cái bộ nhớ của con Claude về về công việc. Đây, mình sẽ đi lại từ cái tag mà man home ấy. Tiếp theo tôi sẽ bảo là mình đã thực hiện xong man home rồi, tôi sẽ bảo vẽ tiếp là khi click vào những cái item này sẽ điều hướng sang một màn như thế này. Đây là màn chi tiết để thêm vào giỏ hàng. Mình cũng sẽ lại copy link vào đây, copy link to session selection vào đây. Tôi sẽ bảo tiếp là thực thi
vẽ cho tôi mảng chi tiết sản phẩm như Figma link dưới đây. Đấy, mình ghi này thôi, mình báo là cái luồng, mình bảo tiếp là cái luồng hoạt động nó như nào. Đó, màn hình trên, màn hình khi user bấm vào một sản phẩm ở màn hình home, mình dùng a còng để tab vào home chẳng hạn. Home không được, main activity ở đâu, không phải. Màn vừa nãy là mình dùng viết ở list này, screen đấy, screen new AVS screen ở màn này, mình tác vào. Sao không tìm thấy nhỉ? Tên file nó đang khác, quên mất. Copy relative path đây, đấy, đúng đây. Đây thì nó sẽ đọc file này. Khi user bấm vào một sản phẩm ở cái màn hình home ấy, nó đang đặt tên là new arrival screen, thì sẽ điều hướng sang màn hình trên, ok. Đấy, mình sẽ còn confirm cho nó một cái luồng là khi user bấm vào cái item ở màn home này thì nó sẽ điều hướng sang màn này. Yes. Đây, mình đang để là ask before edit, nghĩa là nó sẽ hỏi trước khi thực hiện edit. Nhiều khi nó sẽ hỏi nhiều hơn, mình sẽ thực hiện dừng lại, bấm ESC nhé, mọi người bấm ESC hoặc bấm vào đây, mình hay bấm ESC hơn, bấm đây xong mình bảo chuyển sang edit automation, automation này, đây bấm vào đây xong mình gọi continue để thực hiện tiếp cái task của nó. Đây, có chấp nhận cho save resource không? Yes. Vừa mình đổi session rồi, thế nên là nó sẽ báo lại là mình có chấp nhận cho nó sử dụng cái tool MCP này không, save screenshot này không. Đây, bọn mình đã thực thi xong cấu trúc đã thêm màn hình detail. Đây, các thông số, các thông tin nó đã thêm, nó báo cáo mình hết rồi đây. SVG, các icon đã được thêm này. Đây, mình sẽ thực hiện chạy app lên nhé. Được. Mình sẽ thực hiện bấm vào màn hình này. Ok. Một quả vết. Detail. Thêm vào hàng. Kích thước. Hoạt động luôn. Màu sắc. Có luôn. Có ý tương tự. Giống hệt với lại Figma. Không khác một tí gì. Ok. Đây. Giờ mình sẽ làm tính năng thêm một giỏ hàng nhé. Thêm một giỏ hàng thì nó sẽ đi vào giỏ hàng như thế này. Mình sẽ thực hiện tiếp màn hình này. Gọi tiếp vào đây. Copy paste, copy link. Thực hiện tiếp cho tôi. Thực hiện tiếp cho tôi màn hình giỏ hàng theo link Figma link
Sigma link dưới đây. Man link này có thể điều hướng từ H3 màn home, từ icon giỏ hàng trong H3 màn home, hoặc điều hoặc màn home thôi. Còn cái màn bên trong này thì đây chỉ thêm giỏ hàng thôi. Tí mình sẽ làm hiệu ứng là thêm giỏ hàng, xong rồi cái sản phẩm nó sẽ bay lên đây. Hiệu ứng nó trong màn H3 màn home hoặc H3 màn H3, đây không phải màn home, mình để nhầm, mình chuyển đây home đi cho nó dễ. Home, ok, đây là thành product detail, ok được, thế cho nó dễ thao tác. Là 3 vào màn home, là home hoặc H3 ở màn product detail screen đây. Rồi, hiện tại là Claude AI đã chạy xong. Báo mình đây. Để mình thực hiện reload lại app này. Có lỗi không? Đây. Có lỗi. Chắc là do các icon vừa được thêm vào. Mình reload thì nó sẽ không chạy được. Mình phải thực hiện chạy lại. Đây. Đây, sản phẩm đây. Thì hiện tại mình đã làm xong, xử lý xong phần UI. 100% hoàn toàn giống với design luôn. Không khác một tí gì. Đây. Mình sẽ xử lý thêm nhé. Xử lý thêm một số phần logic nữa. Để mọi người thấy được cái công dụng của cái Claude này. Số cả. Giờ này đang chưa điều hướng được này. Bấm ở đây không được, mình sẽ bảo nó là khi bấm vào sản phẩm nào thì sẽ sử dụng ảnh của sản phẩm đấy nhé. Thì bấm sử dụng data của sản phẩm đó. Đây, đang sửa file product detail screen này. Mọi người sẽ để xem thay đổi nhé. Bật này để xem thay đổi dòng nào. Detail, đang thay đổi detail image này. Đấy, thay đổi dòng này này. Mình mọi người đóng đi. Rồi, báo đã xem xong. Bây giờ thực hiện reload lại nhé. Hoặc restart này. Xem có lỗi không vẫn lỗi đây. Lỗi này là do các icon thôi, không sao. Ta đi chạy lại được.
Cái Flutter này có một cái đặc điểm là khi các bạn thực hiện thêm các file thêm vào các file và asset nhé, hoặc là thêm icon mới, ảnh mới, xử lý logic quá là lớn ấy, ở trong file là khi mình reload như vừa nãy nó sẽ không nhận, nó sẽ bị lỗi. Nên là mọi người, nếu một số lỗi mọi người quá khó đọc ấy, không thể đọc được ấy, thì mọi người thực hiện chạy lại giúp mình. Đây, để địa phương thử xem. Đúng luôn. Sử dụng ảnh này, ảnh đúng, title đúng, image đúng rồi. Ok. Ok, đúng luôn. Sản phẩm nào thì được vào sản phẩm đấy. Giờ mình bảo là sẽ chỉnh sửa một số thứ nữa. Và khi bấm vào man detail này, sẽ cho user quay lại, sửa nút menu ở màn product detail, product detail thành nút back để user có thể sửa được, có thể back về màn trước được. Mình sẽ sửa thêm một chút nữa, nhưng mà mọi người có những vấn đề clear như thế này mọi người sẽ thêm vào, thêm action cho mình sẽ thêm action cho giỏ hàng nhé. Thêm button action đến button này. Thêm cho tôi hiệu ứng vật phẩm bay từ button thêm giỏ hàng lên, thêm giỏ hàng trong màn nào product detail lên chỗ icon giỏ hàng. Khi user click vào button đó, đây là button thêm vào giỏ hàng nhé. Mình gửi đi. Rồi, ok, đã thực hiện xong. Chạy kiểm tra nhé. Cancel tab này đi, thực hiện chạy lại. Rồi. Rồi. AI đã thêm được giỏ hàng vào cho mình rồi. Thêm vào sản phẩm vào giỏ hàng cho mình rồi. Mà animation khá chậm và mình không thích hình vuông. Đây, bạn có thể bảo là AI sửa lại ảnh sản phẩm bay vào giỏ hàng thành hình tròn giúp tôi. Khi sản phẩm bay đến giỏ hàng thì giỏ hàng sẽ có hiệu ứng lắc nhẹ và tăng sản phẩm lên, đồng thời trong màn giỏ hàng chỉ lưu các sản phẩm đã thêm, bỏ hardcode cũ đi, hardcode về các sản phẩm cũ đi. Rồi, đã thực hiện thay đổi xong. Thay bay ảnh, animation bay ảnh tròn, đổi clip rotate, các store, hiệu ứng lắc và tăng số lượng các screen đây. Ok, mình sẽ chạy lại nhé. Rồi, mình vào bừa một sản phẩm đi. Đây,
thêm vào hàng rồi, khá là ổn rồi. Thêm tiếp rồi, xẹo đây. Đấy, tự tính được tiền luôn, tự tính số lượng luôn. Mình thử thêm một sản phẩm khác nhé. Ok, thì đây là cách sử dụng Claude để cho bạn có thể thực thi code phát triển sản phẩm với mọi loại. Đây là mình đang demo với Flutter Web nhé, Flutter App. Các bạn có thể sử dụng thử với lại Claude Web này, hay là thì mọi người cài thêm cái frontend design vào nhé, thì nó sẽ thực hiện được tốt hơn. Thì tiếp theo đi sang một phần nữa, đó là mình sẽ hướng dẫn mọi người sử dụng về phần extension. Mình sẽ hướng dẫn mọi người sử dụng một phần là extension Chrome. Ví dụ luôn, nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên like và đăng ký kênh để mình có động lực ra thêm nhiều video nữa nhé. Luôn với cái phần trang này của trang web này của mình đi, để mình sẽ đi cài đặt. Mọi người sẽ tìm theo keyword Claude extension Chrome. Đây, mọi người đi vào đây nhé, cài đặt. Đây. Thì ở đây thì nếu mà mọi người chưa cài đặt ấy, thì nó sẽ hiển thị là cài đặt về Chrome hoặc là cài đặt gì đấy. Mọi người bấm cài đặt thôi, thì là nó sẽ tích hợp về đây cho mọi người. Tích hợp với extension này. Mọi người bấm vào icon này nhé, nó sẽ tích hợp với extension này. Thì mọi người bấm vào Claude này, Claude này. Bên này không cần. Thì mình sẽ thực hiện luôn với cái sơ đồ này của mình đi. Đây là lần đầu tiên mình sử dụng Xmind luôn. Đây. Mình sẽ dùng mình sẽ bảo nó tổng hợp thông tin cho, tổng hợp cho tôi, tổng giới thiệu qua về Claude trước nhé. Claude extension trên Chrome. Thì ở đây nó sẽ có cho bạn chọn các mô đồ như dưới các ID hoặc là terminal. Đấy, thì đây là sẽ clear chat này, sẽ bật lên quick mode này. Đấy. Ở đây mình sẽ có các lịch sử chat này, setting này. Setting của nó thì chỉ có một số đây thôi. Nó điều hướng của mình vào phần account ở trên web để xem. Language này, mọi người biết language vào thì sẽ sử dụng language đây. Thường mình sẽ sử dụng English. Thì ở dưới này thanh nhập này nó sẽ có hai kiểu chấp nhận cho mình. Một là nó sẽ thực hiện hỏi mình trước khi nó thực hiện hành động. Thứ hai là nó sẽ không hỏi, nó cứ thế thực hiện thôi. Đấy. Ở đây là teacher Claude. Môi này là sẽ sử dụng kiểu dạy mọi người sử dụng một công cụ nào đó. Giờ mình sẽ sử dụng Claude extension Chrome nhé, mình sẽ bỏ nó tổng hợp thông tin, tổng hợp lại thông tin trong trang web trên giúp tôi xem nó làm được những gì. Đây, sử dụng Claude làm gì? Lập trình, phân tích, tổng hợp dữ liệu, tạo nội dung, đa phương tiện, máy tính. Đấy, khá là chuẩn. Giờ mình sẽ thực hiện demo cái chức năng mà nó tự động hóa máy tính của mình nhé. Đây là trên này là extension Chrome, nó sẽ tự động hóa Chrome thôi. Đây, mình muốn thêm một ý nữa, Claude có thể làm gì? Mình muốn thêm một ý nữa vào Claude này. Hoặc Claude sử dụng làm gì? Hãy thêm cho tôi một chức năng vào phần sử dụng Claude làm gì. Mình chỉ rõ nhé, sử dụng Claude làm gì. Hãy thêm cho tôi một chức năng nữa vào làm gì. Làm gì? Claude có thể vẽ, Claude có thể chơi nhạc,
ví dụ thế. Chơi nhà, 2 chức năng đây, gửi cho xem nó thêm cái gì cho mình nhé. Đây, bây giờ nó sẽ chụp ảnh, chụp lại cái ảnh này xem là mình đang làm gì với cái ảnh đấy, mình đang làm gì với cái tab này, gọi là phân tích data. Đấy, sau đấy nó tạo luôn cho mình này, Claude có thể vẽ đấy, thực hiện tạo luôn. Rồi nó di chuyển ở đây, nó chụp ảnh đây, nó tạo subtopic 6. Nó thực hiện một số JavaScript tool để thực hiện có thể điền được vào. Rồi, sau một vài thao tác thì ờ, con Claude nó đã có thể thêm cho tôi được vào 2 chức năng. Claude có thể vẽ, Claude có thể chơi nhạc. Đấy. Thì cái tính năng này thì mọi người có thể áp dụng được vào là khi mọi người không rảnh tay, mọi người có thể bật một tab đấy lên xong rồi bảo nó tổng hợp data, tổng hợp tin tức hay làm gì đấy. Hay ví dụ như đây, tôi tạo sẵn một cái test Claude này. Tôi sẽ bật Claude lên để bảo nó sẽ tổng hợp tổng hợp data, tổng hợp tổng hợp cho tôi 20 um, YouTuber nổi tiếng nhất nổi tiếng nhất về lĩnh vực AI, kèm link profile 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 và video viral nhất giúp tôi vào và điền vào suite hiện tại giúp tôi. Đấy, để xem hành động như nào nhé. Nó tạo một app script rồi. Này thực hiện để tương tác với bên suite kia. Con AI này nó đang điền sai nhá. Để mình sửa lại. Nó là điền hết tất cả vào một cột này. Nói rõ là bạn đang thực hiện điền, bạn đã thực hiện điền hết thông tin vào một cột đầu tiên là số thứ tự cách nhau bởi dấu tab. Hãy thực hiện với thông tin trên, với thông tin đã tổng hợp được ở trên. Hãy thực hiện tạo cho tôi tổng hợp được ở trên. Hãy thực hiện điền lại cho đúng cột giúp tôi. Đây, nó báo là đã hoàn thành rồi. Đây thì mình xem nhé. AI này. Đó. Link profile này. Có đây, mở thử xem. Đúng luôn. 8 triệu người đăng ký. 234 video. Ok. Xem video nhiều view nhất. Đúng không? Thông tin nào? 23 triệu. 8 năm trước.
xem lại thông tin 17M. Thông tin có một chút sai lệch nhưng mà vẫn có thể là đây là thông tin từ trước đó rồi. Bảy phẩy một, everyone. 4, 4M. Có thể thông tin này sẽ bị chậm mất độ một vài tháng chẳng hạn để thực hiện, có thể thực hiện research, nhưng mà vừa nãy tôi để ý là nó sẽ không thực hiện điều khiển sang YouTube để tìm, và thực hiện có thể lấy data từ một nguồn nào đó, nên là nó chỉ thực hiện là điền vào đây cho mình thôi, điền vào đây, nó thực hiện tạo script này, nó tự tạo script này, đấy, nó thực hiện chạy để nó điền vào đây cho mình. Ừ. Thì mọi người có thể áp dụng cái Cloud Extension Tool Chrome này vào những công việc mà không rảnh tay, như mọi người đang làm một việc khác hoặc là đang thực thi code chẳng hạn, mọi người muốn tổng hợp thông tin từ ứng dụng của bạn này, Firebase, hay là muốn tổng hợp thông tin từ đâu đó, hay là bắt nó thực hiện một cái thao tác gì đó ở dưới nền, thì mình cứ vừa code thôi, không phải mình vừa thực hiện, bảo nó request nó thực hiện những cái thao tác này để vẫn đưa ra một thông tin. Đấy thì dựa vào đến là cách sử dụng về Cloud Extension Chrome nhé. Bây giờ tiếp theo mình sẽ hướng dẫn mọi người về cách sử dụng Cloud Desktop. Thì để sử dụng được Cloud Desktop thì mọi người đi vào đây, mọi người mở một tab mới, có Cloud Desktop. Mọi người bấm vào đây download, mọi người vào đây chọn download cho macOS chẳng hạn, máy của mình là macOS mà, bấm vào đây, đây nó sẽ tải về. Đợi tải về xong mọi người sẽ cài đặt như các ứng dụng khác luôn. Sau khi download thành công ấy, mọi người sẽ mở ra được một cái UI như thế này. Thì mình sẽ giới thiệu qua một số setup cần thiết. Thì phần general này thì tổng quan thôi, không có gì cả. Phần quan trọng nhất ấy, thì nằm ở phần connector này. Thì phần này sẽ giúp cloud của bạn sẽ phát huy được hết tác dụng. Ví dụ như Figma mình demo phần trước là mình sử dụng Figma Go, Figma MCP Go đúng không, thì thằng Figma này cũng gần như thế, nhưng mà cái giá phải trả như thế nào và cái cách sử dụng ra sao mình đã kể từ phần trước rồi, là nó sẽ phải trả 20 đô cho một tháng để bật được cái dev mode lên, thì mình mới sử dụng được cái MCP này. Và cái Google Drive này thì có thể thực hiện edit này, mình có thể view xem nó sẽ có sử dụng xử lý những phần gì để mình kết nối. Đây, ở đây thì nó các tool cung cấp cho mình khi mình kết nối này là create file này, download file content này, get file metadata này, get file permission này, đấy, list resend file này. Đấy, nghĩa là khi mà mình kết nối với thằng này ấy, thì mình chỉ cần out một lần thôi, nghĩa là mình xác nhận tài khoản một lần duy nhất, sau đó nó sẽ sử dụng skill này thoải mái, sẽ lấy được thông tin từ trên drive của mình về, đấy, tạo file mới, hoặc là lấy metadata của một cái file, đọc của file content, search file. Đấy thì đấy là cung cấp MCP. Đây nó sẽ như một giao thức kết nối. Khi mà đã được mở cái cổng mở giao thức đấy ấy, thì Cloud nó có thể tương tác tới mọi cái nơi mà được cái bên thứ ba chấp nhận cho kết nối ấy. Đấy, mọi người hiểu luôn là như thế. Thì ở đây cung cấp rất nhiều các bên. Ví dụ mọi người có thể cung cấp nó trong Gmail này, cho đọc mail, hay đọc mail, ừ, viết mail gửi đi cho khách hàng này chẳng hạn. Đây, Google Drive thì mình đã kết nối rồi. Hay Google Calendar này thì mình có người vào để setup lịch, báo thức cái gì đấy. Canva này, đấy, mọi người có thể setup lên Canva hoặc Figma, Slack. Đấy, trong này có rất nhiều mọi thứ cho mọi người sử dụng để kết nối và tận dụng được hết cái khả năng của con Cloud. Đây, với plugin
Thì các plugin này thì là ở trên GitHub repo, mọi người có thể lên đây tìm kiếm. Đấy, đấy skill, các skill vừa mình cài đặt đấy là nó của một bên super power đâu. Trong đấy nó sẽ có giới hạn về những cái skill mà dành cho dev develop, còn mọi người có thể lên đây để tìm kiếm các skill khác nhé. Canva design này, hay là MCP builder này. Nghĩa là nó MCP builder này nó sẽ build cho mình một cái MCP mà phục vụ mục đích của mình ấy, build cho mình MCP mới ấy. Doc skill creator. Đấy, mình có thể nói qua skill này rồi, mọi người có thể sử dụng thì mọi người ờ, đi vào phần này để tải về nhé. Thì với Cloud App Desktop thì nó sẽ hiển thị này cho mọi người dễ sử dụng hơn, nó không như Terminal. Đấy, có một phần quan trọng nhất là mọi người sẽ sử dụng ở đây thôi, mọi người sẽ theo dõi cái dung lượng của mình sử dụng ở đây, mắc bao nhiêu, weekly, sonnet này, đây thời gian current session này thì mình đã sử dụng 12%, reset lúc 3 giờ sáng, à không, reset lúc 3 giờ 21 phút nữa, ở đây on mode này sẽ reset vào thứ tư 9 giờ thứ tư và đã sử dụng hết 14%. Sonnet only, nghĩa là nó chỉ tính mỗi mút sonnet không ấy, thì sẽ reset vào cũng 9 giờ, nhưng mà mình mới sử dụng 4% thôi. Cloud design, phần này mình sẽ nói qua phần này mình sẽ nói về các phần sau nhé. Và phần Cloud App Desktop này còn một phần nữa hay, nghĩa là nó có cái hẹn giờ này. Khi mà mọi người với cái chế độ của thằng Cloud hiện tại ấy, là cứ 5 giờ nó reset một lần, 5 giờ rồi reset một lần. Khi mà bạn đến công ty ấy, thì cũng là lúc 8 giờ rồi đúng không, 8 đến 9, 8 giờ 8 rưỡi hoặc 9 giờ, thì lúc đấy buổi sáng bạn sẽ sử dụng một phiên và đến đầu giờ chiều nó mới sử dụng một phiên nữa. Nhưng mà khi mà có cái skill này, có cái schedule này, là bạn có thể hẹn giờ được. Bạn có thể hẹn được là khi lúc 5 giờ sáng bạn đánh thức nó một lần dậy để cho nó reset, cho nó bắt đầu tính cái section của mình bắt đầu từ 5 giờ, thì đến nó tính 5 tiếng luôn, 5 giờ 5 6 7 8 9 10, thì là đến 10 giờ thì nó sẽ được reset một lần, để tính ra là trong buổi sáng đấy bạn sẽ sử dụng được hai session cloud, sẽ tối ưu được cái nguồn token hơn. Khi mà 8 giờ bạn đến, 12 giờ 8 giờ thì 13 giờ chiều nó mới reset. Đấy, bạn có một cái trick như thế bạn có thể sử dụng này. Đây mình có thể bảo luôn, hãy đặt lịch cho tôi lúc 6 giờ sáng 5 giờ sáng, nhắn tin vào Cloud App Desktop gọi thức dậy. Mình có thể bảo vậy để thực hiện. Nó đang run mình queue đã không tìm thấy, sử dụng đây nó đang sử dụng skill tag. Đây skill, đây nó hỏi mình là xem nó có muốn đặt lịch hay không, gửi tin nhắn báo thức lúc 5 giờ. Đây vào đây có tag skill, mình chấp nhận. Đây đã đặt lịch xong, 5 giờ sáng mỗi ngày sẽ gửi tin nhắn bằng tiếng Việt, lời chào gì đấy. Đấy, mình vào skill này, schedule là kiểm tra lại nhé. Đấy, every day at 5 giờ AM. Đấy, mình có thể kiểm tra thấy active này rồi, mình có thể run now để kiểm tra luôn nhé. Đây, nó thông báo một cái skill tag này, nhầm, thông báo đây, wake up view. Đấy, nó được chạy rồi. Đấy, thì mình gọi vào lúc 5 giờ sáng này thì 10 giờ sáng được reset một lần nữa cho mình tối ưu được cái session của mình sử dụng. Không quan trọng là nó làm gì cả, chỉ cần gọi lên để bắt đầu, để cloud nó tính bắt đầu reset thôi. Còn
Còn hiện tại thì bây giờ thì mình sẽ demo cái mà tạo doc của Word hay là PowerPoint, PDF để mọi người có thể đem thuyết trình hoặc là gửi cho khách hàng nhé. Ví dụ luôn với lại cái phần mình đã demo trước đi. Mình có một cái file đây, file test plot đây, mình tải về document CSV đi cho dễ đọc. Mọi người có thể tải được về kiểu nhiều kiểu nhé, XLSX cũng được, là Microsoft Excel, nó là đơn giản Excel thôi. Còn cái CSV này mình hay dùng là mình biên code thì mình hay dùng là nó chỉ cần tách nhau dấu phẩy thôi, cho AI nó dễ đọc được rồi. Còn nghĩa là mỗi cột này nó sẽ tách nhau dấu phẩy. Còn mọi người sử dụng Excel, AI nó vẫn đọc được bình thường nhé. Đây, mình sẽ thêm vào add file, có photo vào. Đâu, đây có backup rồi, tạo file mới đi. Đây, download test đây. Tôi sẽ bảo hãy đọc thông tin trên, hãy đọc ờ, data trên và tổng hợp chi tiết lại giúp tôi các giúp tôi thông tin của 10 YouTuber nổi tiếng nhất, kèm hình ảnh. Sau đó tạo slide giúp tôi để tôi có thể thuyết trình. Đấy. Để xem nó sẽ làm gì nhé. Đây nó bảo tôi sẽ đọc dữ liệu và tạo slide này. Đây. Ở process này, mọi người có thể nhìn ở góc process này là quy trình hoạt động này. Nó đã phân tích xong dữ liệu của CSV rồi. Đang tải hình ảnh kênh, đang thực hiện tải hình ảnh kênh. Mọi người có thể mở ra này để xem là kết quả nó đang làm gì. Đấy, nó đang fetch của YouTuber nhưng mà bị fail. YouTube không nằm trong sách cho phép nên tôi không thể tải hình thật. Tôi sẽ tạo avatar được thiết kế đẹp mắt với chữ viết và màu sắc chủ đạo theo từng kênh. Ok, được, chấp nhận. Nếu mà YouTube nó không cho tạo, nó không cho lấy ảnh thật này nhá, thì bạn có thể là tự tải ảnh về rồi vứt vào một cái folder, hoặc là bảo thử cái thằng Google Cloud Chrome extension ấy, nó đưa luôn ảnh vào phần Excel cho, tải và nó lấy ảnh và đưa luôn vào phần Excel cho, thì để cho slide của mình được sinh động hơn. Đây, Cloud báo cho chấp nhận xóa file output folder to intact, deny, không cho phép xóa, không được xóa. Đã thực thi xong, báo là slide 13 slide bao gồm slide bìa này, slide tổng quan này, và các slide cảm ơn. Tổng quan cảm ơn. Đây, mình xuất ra cho mình top 10 YouTube AI đây. Hiện tại thì máy tính của mình đang không có cái chế độ nào để view được cái PowerPoint này cả, nên mình sẽ vứt tạm Drive nhé. So in folder. Đây, PowerPoint đây. Mình sẽ mở Drive ra, mình vứt tạm bên đây, vứt tạm bên đây để mở ra xem nó như nào. Ok, để xem. Đây, top 10 YouTube AI nổi tiếng nhất thế giới đây. 10 cái hàng đầu, 21 mở, 62 mở. Đấy. Khá là ổn nhé, khá là ổn cho với người không biết làm gì về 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 slide cả.
Đây, sang thứ ba này. Đấy, xong mình có thể nhét ảnh vào chỗ này để bảo nó thay đổi là được. Đây, số 2, số 3, số 4, 5, 6. Đấy, đến số 10. Công cụ này có thể làm mọi thứ. AI. Đấy. Cái trên là demo của mình với file PowerPoint. Mọi người cũng có thể làm tương tự nhé, tương tự với file doc này, Excel này, hay là PDF đều được hết. Mục đích mọi người là gì thôi thì Claude này có rất nhiều tính năng, thì đây là mình mới giới thiệu qua một số tính năng cơ bản của Claude thôi. Còn một số tính năng nữa như là các sub agent này, agent team này. Sub agent thì để thực hiện các luồng song song ấy, cải thiện tiến độ nhanh hơn. Agent team thì nó cho phép bạn chỉ cần lên plan thôi, hoặc là đưa ý tưởng thôi, thì các team agent từ dev, PO hay là review, tester nó sẽ thực hiện hết các tác vụ đấy cho bạn. Hay là Claude để điều khiển điều khiển máy, hoặc là Claude tạo video AI thì mình sẽ thực hiện ở video sau.